thì vừa qua cô có một cái nhân viên là có một em lao động Việt Nam. Em thì theo lời bạn bè kể lại là em rất là thông minh, rất là dễ thương, và có một cái nữa đó là cô cảm nhận được luôn là em rất là sống, em rất là tốt, và em còn rất là trẻ. Em chỉ mới có 27 tuổi thôi, chưa có gia đình, và em làm việc rất là siêng năng tới mức mà các sếp ở trong công ty và những người làm cùng xem em như con trai, xem em như là anh em thân thiết, thì mình thấy là em rất là dễ thương, sống một cuộc đời rất là tích cực. Và em có ý định xây nhà cho bố mẹ nữa, nhưng mà em gặp một cái tai nạn rất là đau lòng, và những ai có đi hộ niệm cùng với sư cô sẽ biết đó. Thì một trong những việc làm cho cô suy nghĩ nhiều nhất và lên hối tiếc nhiều nhất đó là cái việc quy y cho hương linh. Mọi người biết là cái ngày hôm mà em nằm trong phòng bệnh nặng là người ta không có cho ai vào thăm hết, kể cả rút ống thở, nhưng mà em không đi, không có được, nghĩa là em còn luyến tiếc. Em gặp tai nạn quá bất ngờ, em không có muốn chết, không ai muốn mình chết hết, chưa có một lời trăn trối, cho nên là tim em không có dừng đập được, dù là bác sĩ nói 1% sống em cũng không có. Thì cái đó nó thể hiện cái gì là cái cận tử nghiệp không lành, và cái sự rất là luyến tiếc. Em đau toàn thân rất là đau đớn, tai nạn tới chết thì rất là đau đớn. Như cái Phật tử nó bắn cái máy vào mặt á, gãy hết cổ, đứt hết tất cả các sợi dây thần kinh ở đây, và máu nghe là không diễn tả được, rất là bi kịch ha. Thì cái thân mình đau, mình có sâu không, mình có suy không, mình rất là buồn, và thêm một cái là mình không thể muốn chết. Và vì vậy là nếu như mà không có cái sự hộ niệm và khai thị và giúp cho em nhẹ nhàng và đi được, em sẽ tái sinh vào cảnh giới không có lành. Em thì không là Phật tử, em không hiểu chuyện này đâu, nhưng mà mình biết là như vậy. Và vì vậy thì khi mà cô được tin đó, thì cô đến thì mà cô cảm thấy em giống như em của nhà mình thôi. Và năn nỉ bác sĩ chắc 20 phút thì ông mới cho có 2 người là một người nhà và sư cô vào. Thì khi mà sư cô làm lễ quy y tam bảo cho em đó, để em được cái phước cuối cùng. Bữa trước mọi người có học bài quy y tam bảo trên trường, có nghe cô nói rồi đúng không ạ? Quy y tam bảo phước rất là lớn, và vì vậy cô muốn quy y cho em để em ấy. Và cô cũng nói là lần đầu tiên luôn á, cô rờ từ bộ phận của em, và cô đứng gần em đến như vậy, và rờ tới đâu cô chú bị cái đó. Cô biết rất là đau, nhưng mà em phải biết là bây giờ thôi, cái thân này mình không giữ nữa, thì mình vãng sinh về cái cảnh giới lành. Nói câu hương linh của em ở đây, bố mẹ thì để anh chị lo, em đã sống rất là tích cực và rất là hiền lành, thì giờ phút này em phải được đi thanh thản. Và cô ngồi nói chuyện với em như vậy, trong khi người nhà em thì khóc cù luôn, cù la, nó không tâm trí gì nữa, vì rất là đau thương á. Thì cô chỉ coi em giống như là một người em thân thiết của mình, dù lúc em còn sống thì cô không hề biết em. Nhưng mà nói như vậy thì cô biết là em sẽ nghe được, tại vì em sẽ có thần thức, em sẽ nghe được. Và sau khi làm lễ quy y cho em xong á, thì có gì ạ, truyền 5 giới, và lúc đó thật sự cô rất nước mắt luôn. Em còn cái thân nữa đâu mà giữ giới, đúng không? Em đâu còn cái thân để mà giữ 5 giới nữa. Em muốn làm một cái việc phước thiện gì nữa thì giờ phút này em không làm được nữa. Ngay cả cái hơi thở em không làm chủ được, bác sĩ rút ra một cái là em đi luôn. Thì muốn gì là còn làm gì nữa. Và lúc đó thì cô mới khóc thật sự, bởi vì cô thấy thương em quá đi, em còn trẻ quá đi. Và cô dành hết tất cả tình cảm, tình thương và những cái gì có thể làm được cho em và làm. Và cô mất hết 3 ngày trời là bị xúc động vì cái sự ra đi của em, dù em phải là người thân của cô. Và đó là lý do ngày hôm nay cô rất là muốn chia sẻ với quý Phật tử. Các thầy hay nói một câu gì ạ, tức là gặp việc đau đầu mới chịu tu, Phật tiên hiền thánh thì ráng lưu buồn, vái vang khấn nguyện kêu in ỏi, trong lúc bình thường thấy lặng run. Niệm Phật một hồi thôi bỏ đuống, tụng kinh đôi chút lại chân lô, tu như điện chớp sương đầu cỏ, giỏi nói hô hào đi lối tu. Tổ sư mình dạy như vậy, có giống mình không? Giống đúng không? Tụng kinh thì đôi chút thôi bỏ luôn, mà tu thì như điện chớp sương đầu cỏ là sao? Sương nó đầu cành nó rơi xuống là nó tan mất, nó rất là vô thường. Cái sự tu của mình cũng giống vậy á. Hôm nay chủ nhật mình nói mình đi tu, nhưng mà chỗ kia rủ đi chơi, hoặc có đám cưới, hoặc là có sinh nhật, hoặc là ở nhà chồng có việc, 100% là mình sẽ lùi cái việc mình tu lại, đúng không? Nhưng mà không ai nghĩ đến là cái cơn vô thường nó có lùi cho mình không? Giống như Sơn đây, cô nói chuyện với Sơn như nói chuyện với em trai cô vậy đó. Sao bây giờ chỉ cần thêm 1 ngày nữa để trăn trối với mẹ, để nói cái lời gì em chưa muốn nói được với mẹ, em có cơ hội em không? Vậy cho nên nó gặp việc thì đáo đầu nó chịu tu. Thì mình thấy như vậy để mình biết là
vô thường nó không có chừa mình ra. Cho nên khi mà mình còn sống như vậy thì mình phải tích cực. Những người ngồi đây với cô là những người có phước báo rất là lớn, đúng không? Mình đã sinh trai sinh gái rồi, mình còn biết về hướng Phật nữa. Chủ nhật mình không đi chơi, mình còn về chùa tu một thời kinh, tụng một thời kinh, ngồi tọa thiền, là những người phước báo rất lớn trong cuộc đời. Bởi vì mỗi lần đọc kinh Phước Đức là cô rất là thương với Phật tử. Cô nghĩ với Phật tử là những người rất có phước, nhưng mà làm sao cũng ông bà mình dạy là hưởng phước bất khả hưởng tận. Nghĩa là sao? Có phước rồi không có nên hưởng cho hết ha, mà mình phải tạo thêm. Vậy thì cái cách tạo phước như nhà nào? Mình có 20 phút để cô chỉ với Phật tử cái cách tạo phước. Hôm trước là sao? Cô dặn Tuấn là về nhớ làm phước, hồi hướng cho Sơn nha. Cái Tuấn mới hỏi cô là buổi làm phước là làm sao sư cô? Trời ơi, thấy con luôn đấy. Vậy thì Tuấn chưa cuối tuần đi chùa đi, cô chỉ cho Tuấn làm phước làm sao nha. Cho nên bây giờ cô sẽ chỉ cho quý Phật tử cái cách làm phước như nào để mình bảo đảm là mình luôn có cái phước để máu mình xài. Khi mà vô thường tới, khi mà nghiệp xấu nó đến á, thì chỉ có cái phước đợi cho mình thôi. Vậy thì cái cách mình làm phước từ đâu à? Tức là mọi người cứ nghe làm phước cái là nghĩ đến chắc là phải bố thí cúng dường hay là phải cho tiền đi, đúng không? Không phải đâu nha. Giúp người á là đâu phải vì dư, mà do mình thấy là họ như chính mình. Giúp người đâu phải vì danh, là vì mình thấy nhìn họ không đành mà thôi. Nghĩa là có những người không phải giàu có mới là làm phước được. Vậy thì làm phước có rất là nhiều cách. Có 3 cách mà người Phật tử làm phước ra nhiều nhất. Đầu tiên là cái gì? Cái lời nói. Cái này là cái phước báu nhiều nhất, mà cũng là tổn phước nhiều nhất. Nên quý Phật tử tu là hết sức để ý cái lời nói của mình ha. Và nói lời thì hôm trước cô dạy ngũ giới rồi, đúng không? Tức là nói lời thoải, nói lời chân thật. Sao nữa? Không nói lời thì giờ chúng ta gì nữa? Thắng, ngủ luôn rồi phải không? Gì nữa? Nói lời làm sao cho mà tăng tín tâm cho Tam Bảo. Nói lời yêu thương, nói không moi móc, không gây tổn hại lẫn nhau, không làm cho hiểu lầm nội kết lẫn nhau. Cái đó là cái nói. Còn cái gì nữa? Có 1, 4 chi trong đó là gì? Không ác khẩu nữa, đúng không? Ác khẩu là gì? Là không có nguyền rủa, không có chửi bới người ta. Bị chết đâu kết thúc cho rồi. Mấy cái từ nó cực kỳ nguy hiểm nha. Trời ơi, cái này là nghiệp dữ lắm luôn. Người ta nói gì nghiệp tụ bài môi, đúng không? Cho nên mình cẩn thận cái này. Nhiều khi mình nấu cơm lên, đúng không? Con mình nó không chịu ăn, rồi mình tức quá chết đâu chết thúc cho rồi. Thì những cái đó tiền lỡ mà nó ra đường nó có tai nạn, nó chết thì mình là mình ra nước suốt đời luôn ha. Cho nên tuyệt đối không nói lời ác khẩu, không nói lời nguyền rủa. Tức là không có nói nặng ai để làm cho người ta đau lòng. Và không nói lời theo kiểu như là không có nói lời đau thật, không có nói để cho đầu này nghĩ chơi đầu kia, đầu này mâu thuẫn với đầu kia, đầu này xích mích với đầu kia, là không có được. Ở đây là mình gieo một cái nghiệp rất là xấu, một cái dụng tử rất là xấu trong cái ngay của mình. Kết quả là sao ạ? Mình sẽ không được ai yêu thương và tin tưởng hết, không những kiếp này mà còn nhiều kiếp về sau. Cái miệng mình rất là nguy hiểm ha. Và sao nữa? Không mỉa mai, không chê bai người ta. Bạn ở đi chùa mà có cái tướng bạn phải ấm rồi đừng có chê bai, đừng có mỉa mai ai hết. Tức là hôm qua cô mới có đọc lại một cái chuyện đó, mình thấy như vậy nhưng nó đã thật sự đúng như vậy không? Mọi người chắc nghe câu chuyện của Khổng Tử rồi đúng không? Khổng Tử có một người, Khổng Tử là bậc thầy của rất là nhiều người. Khổng Tử đến bây giờ cũng được tôn như là bậc thánh. Khổng Tử là người có trình độ, có tri thức, có cái nhìn và lời nói rất là đúng mực. Nhưng mà Khổng Tử cũng suýt một lần và bồn. Nói theo ngôn ngữ hiện đại, Khổng Tử có một người đệ tử, và vào cái thời mà khó khăn thóc lúa đó, thì người ta mới đem cúng, người ta mới đem cho một miếng gạo để mà nấu ăn cái thầy trò, thì giao cho cái người đệ tử đó nấu. Thì lúc nấu thì anh này vô tình á là có cái máng nhện nó rơi xuống cái nồi cơm mà đang sôi, thế là nó đen hết một lớp. Thì anh mới nghĩ là vậy là chỉ có bao nhiêu đây cơm, chia cho bao nhiêu đây người. Bây giờ nếu như anh thốc cái cơm này mà đổ đi, chút nữa sẽ thiếu cơm của mọi người. Và vì vậy với cái trách nhiệm cao nhất, anh đã vớt hết cái cơm dư, cái cơm hư đó, cái cơm bị dơ đó anh ăn hết luôn. Và cái lúc mà anh đang bới cơm mà ăn như vậy thì Khổng Tử cũng xuống bếp nhìn thấy, và trong lòng Khổng Tử rất là không hài lòng. Mình dạy nó đạo đức như nào, mình dạy nó hiếu kính lễ nghĩa như nào, mà bây giờ đây nó ăn trước mình, thầy chưa ăn mà đã ăn rồi, ăn từ trong nồi ăn ra. Và Khổng Tử rất là bực bội với cái chuyện này, và Khổng tử tính là sẽ la cái anh này.
Thì may là Khổng Tử chia việc ra, thì lúc mà Khổng Tử đi lên mà ngồi dọn mâm á, thì anh chỉ bới chén cơm cho tất cả mọi người, là phần của anh không bới. Anh mới nói là hồi nãy con nấu cơm nó bị rớt vô như vậy á, mà nếu như con bỏ đi á thì là thiếu cơm, mà nếu như mà con làm sao bây giờ cũng không được, cho nên con nghĩ thôi cái phần của con thì con ăn cái cơm dơ đó để mọi người đều có cơm trắng sạch ngon và đủ mà dùng. Thì Khổng Tử mới nói chứ, suýt nữa thì ta đã trở thành lão hồ đồ, những gì chính mắt mình thấy còn sai. Và mình thấy đây là một cái bài học rất là sâu sắc cho mình. Khổng Tử là một bậc xem như thánh như vậy, mà nhìn trong cái mắt của mình tận mắt nha, chứ không phải là nghe đệ tử nào mét lại cũng mệt nữa. Vì qua nhiều cái lớp nữa là nó sẽ ra sao các bạn. Chính mắt ông thấy mà ông còn có khi hiểu lầm, thì huống gì là người ta mắt mắt của mình. Vậy để cho mình thấy mình đừng nên chê bai chỉ trích bất kỳ ai. Bởi vì sao? Vì mình cũng đầy những cái khuyết điểm và những cái sai. Vậy thì nên thấy cái sai của người ta để mình hoàn thiện mình, chứ không phải để mình chê bai chỉ trích lẫn nhau ha. Và đặc biệt là bây giờ vấn đề truyền thông, cô nói hoài bữa trước em nào phát biểu về cái giới truyền thông rất là hay đúng không? Cái giới thông nói dối là truyền thông, và bây giờ là sao? Chia sẻ thông tin phải chính xác. Mình nghe một cái thông tin gì đó giật gân, mình nghe cái thông tin bức xúc, mình chia sẻ lung tung như đó là một thông tin sai sự thật, thậm chí nếu đó là một cái thông tin mà tổn hại chánh pháp, hủy bán tăng bảo, làm nguy hiểm đời đời kiếp kiếp. Tại sao? Mình nói ở đây có vài chục người nghe, nhưng mà mình share lên mạng, share đi share lại là hàng trăm hàng triệu người nghe, đúng không? Vậy thì cái nghiệp của mình nó tăng ở cấp số nhiều. Cho nên trong cái thời đại kỹ thuật số ngày nay, cái việc dùng mạng xã hội mỗi ngày mà mình chia sẻ lời hay ý đẹp, chia sẻ chánh pháp, chia sẻ những cái lời nói mà khởi lên cái sự yêu thương và đùm bọc lẫn nhau, phước mình tăng theo từng ngày mình dùng Facebook. Nhưng mà cũng một cái chia sẻ đó mà chia sẻ những cái thông tin mà ngay chia sẻ không chính xác, hủy hoại tam bảo, hủy nhục danh dự và nhân phẩm của người khác, thì cái này là tội của mình nó cũng rất là nhiều ha. Và vậy cho nên trước khi mà share, like, comment bất cứ cái gì phải chánh niệm. Và muốn có chánh niệm là gì ạ? Ngồi thiền. Cô chỉ mọi người ngồi thiền là đúng không? Rồi bây giờ còn một cái là cái khẩu là cái đầu tiên, cái bòn phước của mình từ trong đó. Ngưng lại với những điều như vậy là sao ạ? Nói lời hòa ái, nói lời chân thật, nói lời kết nối thương yêu, nói lời xây dựng chánh pháp, nói lời làm cho người ta khởi phát cái sự tự tin và phát huy những cái điều tốt nhất của họ. Thì mình có phước chưa? Có phước rồi ha. Một lời nói thiện làm bao nhiêu phước của mình đã tăng rồi. Vậy làm phước có dễ không? Đi chùa nghe, chưa biết là các bạn đó có bạn Phật giỏi không, nhưng mình nhìn thấy áo tràng đàng hoàng tử tế chắp tay khen nó một cái nhỏ vậy đi chùa giỏi nè con, bạn nó thích không? Đúng không? Như hồi nãy có mấy bạn đến chùa gọi điện á, đến chùa Phật Quang Sơn đi, Phật Quang đi sao? Mình có chỉ không? Thôi mà tao cũng đang đi nè, chị biết tới hay không mà hỏi gì? Mình chỉ nha, ví dụ những cái đó cũng là làm phước. Tới đây chị cũng chưa đến chùa, mà con chị cũng đi lần đầu, nhưng mà hình như tới đó rẻ vậy để em đi thử coi. Cái đó có phước chưa? Có phước rồi ha. Vậy thì cái việc mà mình tạo phước với cái việc mình tổn phước nó rất là nhanh, nó nhạy cảm như hai mặt của một bàn tay, mình hết sức là tế nhị trong cái lời nói của mình. Và thứ hai là thân mình thì phải làm việc thiện. Việc thiện ở đây cô nói là nó bao gồm cái gì? Là từ cái lời nói, cái ánh mắt, cái nụ cười. Bố thí pháp ngày xưa là mình chép kinh, mình in kinh, nhưng bây giờ bố thí pháp nó hiện đại hơn đúng không? Mình xem mấy bài giảng của mấy sư cô hay nè, cứ cái thầy mình thích là rồi nhiều giảng sư nổi tiếng đúng không? Mà mình xem cái đó là cũng là bố thí pháp rồi đó. Thì cái thân của mình làm rất là nhiều. Thậm chí là mình nấu cơm xong, hoặc là mình đang nấu sôi cái gì, luộc cái gì, cái nồi nước nó sôi sùng sục á, mình đừng có đổ liền xuống dưới cống, mình đừng có hất liền ra ngoài. Tại sao? Lỡ ngoài đó có một cái ổ kiến là nó chết luôn từ đời ông đời cha, nó chết xuống đời cháu đời chắc luôn, ghê không? Cho nên ông bà ngày xưa dạy rất là tinh tế là để bụi để đổ, còn không là pha thêm cái để đổ. Cái thân mình bình thường mình làm sao? Mình nấu cơm thì mình cũng chú nguyện trong đó. Ví dụ cũng là nấu cơm cho chồng ăn, cho con ăn, nhưng mà khi mình nấu cơm mình chú nguyện khác với khi mình nấu cơm mình tán tâm. Vừa nấu cơm vừa tán điện thoại, chửi bà này chửi bà kia, cái cơm đó nó thành cái gì? Thành độc tố. Vừa nấu cơm mình vừa suy nghĩ là Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật, Nam mô Ba Thế Âm Bồ Tát, hoặc Nam mô Dược Sư Đô Ni Văn Vương Phật. Còn không là Phật tử phóng niệm Phật cũng không sao. Con nấu cái cơm này đến hết cái lòng của con
con nguyện là cái cơm này sẽ trở thành một cái bữa cơm ngon cho chồng, cho con ăn và khỏe mạnh. Nếu mà chồng mình đang có một cái bệnh, đang có cái tật gì đó, ví dụ tật xấu như là uống rượu nhậu nhẹt, hoặc là tật xấu như là như tật xấu chẳng hạn hút thuốc uống rượu, thì mình sẽ hồi hướng lại cho chồng con nguyện là có sức khỏe cho ảnh, biết làm lánh dữ, và con nguyện cho con ăn cái cơm này đó khỏe mạnh. Mình thấy là mình nhìn con rồi mình thấy cái đó là công trình của người mẹ nhiều lắm. Nhiều đứa con rất là giỏi, rất là ngoan, rất là hiền, thường người ta khen sao. Bởi vậy nhìn con mới thấy là chắc là bố mẹ nhà cũng dễ thương hiền lành lắm đây, đúng không? Con mình mà mình dạy nó với tất cả yêu thương và hiền lành là người ta khen cả bố mẹ nữa, chứ đâu phải đứa nhỏ nào tự nhiên nó lớn lên là nó ngoan hiền giỏi giang, đúng không? Cho nên con cái nó ảnh hưởng từ bố mẹ rất nhiều, và nhiều nhất là mẹ. Tại sao mẹ thân cận nhất, mẹ nấu cơm cho ăn, mẹ bố mớm cho nên con mình mà ngoan hiền học giỏi là con lao của người mẹ. Và như vậy mình nấu ăn mình chú ý cho con. Ví dụ con mình nó đang hư, ví dụ con mình nó đang không có giỏi như con người ta, ví dụ nó ngoan hết nhưng mà nó học không có giỏi, nó học chậm hơn bạn bè thì sao ạ? Nguyện cho con ăn cái cơm này của con, nó phát sanh trí tuệ, nó hiền ngoan, thì có cả cái thân mình làm phước chứ. Mình làm phước từ cái thân mình, từ một bữa ăn. Hôm nay mình đến chùa như vậy, đúng không? Hôm nay mình đến chùa đi đứng nhẹ nhàng, hôm nay mình mới đến chùa lần đầu thôi, nhưng không sao, người ta kêu mình bận áo tràng, mình thấy cũng bận được thì mình cũng bận, mình trang nghiêm để đạo tràng rồi đó, thấy không? Vậy là mình có phước rồi, là mình đối trước Tam Bảo. Mình chưa có là Phật tử, mình chưa hiểu được hết cái giá trị của việc hạnh Phật tụng kinh ngồi thiền, nhưng mà mình thấy ông Phật mình biết cúi đầu mình xá. Mình không có quen gì Đàn Sơn hết, nhưng mà nghe cô Hiếu Thánh đi hội niệm, hôm nay mình cũng phát tâm đến để tụng thời kinh, hồi hướng cái công đức hồi nãy mình đọc, mình hồi hướng chưa? Mình hồi hướng cái công đức đó cho bạn, để hôm nay mình có phước chưa? Có phước từ cái hành vi của mình. Và chút nữa mình xuống chùa, mình đi đứng nhẹ nhàng, khoan thai, giữ cái không khí trang nghiêm, mình có phước nữa. Tại sao? Các Phật tử Việt Nam nhìn vô người ta thấy đó, Phật tử Việt Nam dễ thương không? Phật tử Việt Nam người ta tu giỏi không? Người ta biết đến chùa, người ta biết chánh niệm, vì cái oai nghi của người Phật tử Việt Nam, chứ người ta thích, đúng không? Người ta khen một tiếng đó là cái danh thơm cho người Phật tử Việt Nam mình. Tại đời hôm nay mình có phước rất là đủ đầy, chứ không phải mình có tiền mình đem đi cúng một cục tiền thì mình mới là phước đâu ha. Cái phước từ trong lời nói, cái phước từ trong ánh mắt, cái phước từ trong cái dáng đi của mình đều có phước cả. Vậy là phước có dễ không? Nhớ đáng làm phước để xài nhé. Rồi, và cuối cùng đó là cái ý của mình. Cái ý này mới ghê này. Nói cuối cùng là biết nó quan trọng cỡ nào. Cũng một cái ý khởi lên thôi mà trùng tội lỗi sanh. Cũng một cái ý khởi lên thôi mà phước tẩu sanh vô cùng. Nếu như mình chưa có học giỏi bằng người ta, nhưng mà mình thấy người ta học giỏi quá, trời ơi mai nghĩ ra cái em đã học giỏi luôn như vậy, mình cũng nguyện là học giỏi, kiếp sau hoặc là con mình cũng học giỏi như em đó. Cái đó là gì ạ? Tùy hỷ. Hoặc hôm nay mình thấy là hôm nay có bạn là nấu cơm mời cho mọi người ăn, mình chưa có nấu cơm được, nhưng mà sao? Mình tùy hỷ cái công đức đó, rất là hoan hỷ với chị với em hôm nay là nấu cơm cúng dường cho trai tăng như vậy, thì mình tùy hỷ đó, thì cái phước mình tùy hỷ với người ta nó bằng với cái phước mà làm. Đó, cái ý của mình nó hay lắm. Chứ còn nhiều khi vô bắt đầu trời bà đó là bà làm gì, bà làm gì đó vì ABC gì vậy thôi, chứ bà không tốt làm gì đâu. Cũng một cái ý khởi lên, mất tiêu cái công đức. Đã không làm công đức rồi còn đi ra tị đố kỵ nữa là mất tiêu công đức. Rồi thậm chí trời ơi, nhỏ đó gì nó chảnh muốn chết rồi, học giỏi nó chảnh ghê lắm. Đã không học giỏi bằng người ta rồi là mất tiêu cái học giống luôn. Đời này còn ngu hơn nữa, phải không? Hay là đừng bao giờ khởi cái ý đó lên. Hoặc là nhìn đâu mà thấy ghét cái chùa mà sẵn sàng sẽ hết chuỗi này đến chuỗi kia, của người ta có điều kiện không sao, người ta cái phước tấu người ta hơn mình thì người ta đeo chuỗi chồng hương khổ bắt trai gì kệ người ta, đúng không? Bởi vì cái phước người ta tu nhiều đời rồi, nhưng mà nghĩ người ta biết đến chùa, người ta biết tu tập là được, cái mình không có những vậy mình nó bàn ở bên chùa bằng khoe của mà chứ bắn nó tu đâu, tự nhiên không, đúng không? Cho nên là mình đừng có để những cái đó là mất cái phước của mình ha. Đừng nói chung ai làm cái gì mình cũng ai nghĩ, ai làm cái gì mình cũng nên ai nghĩ với họ và làm cái tốt ha, chứ mà mình hoan nghĩ với cái việc mà xấu. Bữa nay cái đi chùa thôi, không đi chùa thì chị bữa nay mình đi tập thi thì cái đi ra ngoài thì nó thanh ăn, sau cái hoan nghĩ với nhau từ nghĩ thì nhóm vậy đó, cái đi nhóm cái hoan nghĩ nước thanh ăn nó ngay cái từ nghĩ đó chứ bố mà không có dính gì đến cái việc tu học hết. Cho nên mình phải hết sức là tránh kiến trong 7 thất bồ đề phần, thất giác chi. Cái đầu tiên Phật dạy là gì ai nhớ?
Ai nhớ? Liên nhớ không Liên? Trạch tác ha, trạch tác tức là chọn lựa. Cái tác là tôi chọn lựa cái nơi mà đến, chọn lựa bạn mà chơi, chọn lựa cái hạt giống nào mình làm trong giờ phút này. Cái đó là cái đầu tiên. Còn trong bát chánh đạo, cái quan trọng nhất là gì? Chánh kiến. Cô nói rất nhiều lần đó. Chánh kiến thì phải có cái nhìn đúng đắn. Ai học lớp y phiên dịch ở đây? Không ai học lớp y phiên dịch hết. Phải có chánh kiến. Trong kinh dạy rất rõ ràng, vì mình phải có cái nhìn đúng đắn thì mình mới, những cái sau nó mới đúng theo, mới có chánh tinh tấn, mới có chánh nghiệp, chánh mạng, chánh ngữ. Mọi cái thứ đằng sau nó bắt đầu từ chánh kiến. Nếu mình đã có cái nhìn lệch lạc tà kiến rồi đó, là mình không làm cái gì đúng hết. Mình nỗ lực thì càng nỗ lực càng sai thôi. Mình mà chọn một cái nghề điều sai là mình càng sai. Và thì cái thấy biết đầu tiên rất là quan trọng hơn, đó là chánh kiến. Tại sao một dạng như vậy? Mình đi leo núi mình thấy đúng không? Đến nửa chừng núi mình thấy cái phong cảnh như vậy, nhưng leo cái đỉnh núi mình có thấy bao quát toàn cảnh không? Cái cảnh bao quát đó với cái cảnh một góc nhìn, nó giống như một cái tà kiến và một cái chánh kiến vậy. Mình phải lên được cái đó mình mới nhìn toàn cảnh. Và khi mình đi giữa đường, hoặc là khi mình chưa bao quát được, mình hiểu hết trọn cái vấn đề, thì cái nhìn của mình nó sai lệch nhiều lắm. Và cái sai lệch thì nó dẫn mình là sai một ly đi một thước, quay lại rất là cực. Cho nên cái việc trạch pháp, cái chánh kiến trong tu tập hết sức là quan trọng, phải đặt hàng đầu. Nó không phải là thôi tôi giờ con nói là con lớn tuổi rồi cho con tu phước thôi, con không có tu tuệ được. Nói gì là không có đúng với tinh thần của Phật giáo. Mà Phật giáo là phải phước huệ song tu. Hôm sau cô sẽ giảng tiếp một cái đề tài sau cái đề tài này, đó là tu phước và tu huệ như thế nào. Không phải nói mình lớn tuổi, mình ít học, hoặc là mình nhỏ tuổi, hoặc mình người nước ngoài thì mình không tu tuệ. Không phải, lúc nào mình cũng tu tuệ được. Và phước huệ song tu thì mới thành đạo được, chứ không là đạo rất là xa. Mình thấy Đức Phật mình được gọi cái tên gì? Phước trí nhị nghiên, đúng không? Đức Phật mình luôn là phước trí nhị nghiên. Và không thể có phước không là tu được, không thể có tuệ không là tu được. Thì phải song hành. Ai nói là đi chùa toàn phước không chứ không tu tuệ là không được nha. Và cái ý của mình quan trọng nhất là không sân hận, đố kỵ, ganh ghét với những người hơn mình. Cái không sân hận thì nó rất là quan trọng. Và cái đề tài không sân hận mình phải giảng riêng một bài. Mình rất dễ nổi nóng, mình rất dễ bất mãn, mình rất dễ không hài lòng, nhất là trong cái cuộc sống này, đúng không? Khó khăn về vật chất, về tài chính, về tinh thần, về những người xung quanh, mình rất dễ không vừa ý. Và cái việc không vừa ý nó là cái bản chất của cuộc đời mình. Khó có cái gì mà vừa ý mình. Và chính vì vậy mình phải nhận rõ cái không vừa ý đó để mình điều chỉnh cảm xúc của mình. Lý do quý Phật tử mà ngồi thiền như vậy để làm gì? Để mình làm chủ cảm xúc của mình. Đừng có bị cuốn theo người ta. Hồi nãy có cái cô người Hàn vừa bước vô cái mình lo sao không? Mình ồn ào, mình đứng lên thì đó là sao? Mình không làm chủ cái tâm của cái ý của mình. Mình nghe một tiếng động, mình nghe pháp ở trên này về trước, ai mà liền là xào cái đó mình nghe. Hồi nãy đang ngồi thiền mà cô biết dở sách dở vở trên này nghe không? Nghe hết. Tức là sao? Mình rất là dễ tăng duyên. Mình rất dễ tăng duyên. Và mình nghe xong mình đâu có nghe không đâu. Mình nghe xong rồi mình khởi lên cái cảm xúc sau đó. Mình ví dụ cái gì đó mình trên hay, mà cái gì nó nói lời mình hài lòng, chỉ vừa mở miệng ra đó là mình sao là thích, đúng không? Còn cái người đó mình ghét sẵn rồi, mình nói cái gì lên cầm cái micro lên nói là thấy ghét rồi. Là mình không bao giờ dừng lại cái lắng nghe, mà sau cái nghe, cái thấy, cái nhìn của mình là một chuỗi cái cảm xúc phản ứng. Một là ghét, hai là thơ, ba là giận, bốn là ganh tị đố kỵ. Mình cứ sống lướt qua lướt lại như vậy hoài mà mình không có cái miếng nào làm chủ cho mình hết. Và như vậy mình không thể nào thành công trong cuộc đời được, chứ đừng có nói là trong đạo pháp ha. Khi mình đi làm cũng vậy, mình đi học cũng vậy, giáo sư, mọi người, sếp xung quanh chắc chắn sẽ làm không vừa ý. Nhưng cái mình làm chủ được đó là gì? Cảm xúc của mình. Người mà nóng giận thì là bản năng, nhưng mà tĩnh lặng đó là bản lĩnh. Mình có trải nghiệm được không? Mình có đối diện được không? Mình có vượt qua được không? Cái đó là bản lĩnh của mình. Vậy thì chúng sanh của mình á, đây là cô bạn thôi. Làm phước thì ít, nhưng mà xài phước thì nhiều. Và mình tu tập cúng dường thì ít, và mình xin thì nhiều. Cái này ai cũng tâm lý trong nhiều khi tháng mới đến chùa, mà đến chùa trên cầu hết nửa tiếng đồng hồ chưa hết cây nhang, chưa hết cái sự cầu. Là mình cái gì mình cũng bị như vậy. Cho nên là mình từ nay mình biết rồi, làm phước rất là dễ, từ thân từ
thì không phải đến chùa cô kêu là tịnh khẩu là dám ăn kêu là không cho nói đâu. Phải tịnh tức là làm trong sạch cái miệng của mình, nghĩa là sao? Lời mình nói ra nó không gây chia sẻ, không gây bất mãn, không gây bức xúc, không gây khổ đau cho ai. Cái đó là tịnh khẩu rồi đó. Không phải là mình duyên tu mình nhìn ai mình cũng cười, mình không nói gì nhưng mà ánh mắt mình có cười không? Mình thấy bạn đến là mình hoan hỉ, mình chắp tay xá chào, nó đẹp hơn cái kiểu mà mình buồn bã hề hà ồn ào. Bởi vì sao? Mình mặc áo la bàn, mình là con Phật mà, đúng không? Con nhà Tông không giống lông cũng giống cánh. Phật của mình vừa trí tuệ vừa trang nghiêm để từ bi, thì mình cũng phải giống Phật ở cái đó. Mình đừng có vồ vã ồn ào lao sao thô lỗ thì mình rất là xa với Phật. Và một khi lòng mình còn chưa lặng lại được những cái cảm xúc đó thì mình có giao cảm được với Phật không? Chưa giao cảm được với Phật. Vậy thì muốn cầu nguyện được linh ứng, muốn con cầu xin gì Phật nghe cho, muốn con có được cái lợi lạc và cái an vui trong cuộc đời càng nhiều thì mình càng phải học theo Phật. Mấy đứa nhỏ mà nó thích cái diễn viên điện ảnh nào thì sao? Nó nhuộm tóc, nó cắt tóc, nó mặc quần áo giống cái diễn viên điện ảnh đó, giống cái thần tượng của nó, đúng không? Giống ca sĩ đó. Còn mình thần tượng ai? Mình thần tượng Đức Phật thì mình quán cái thân hành của Ngài, quán cái đức hạnh của Ngài để mình nói theo, đúng không? Ví dụ mình thích Phật Bác Quan Âm đi thì Quan Âm biết lắng nghe, Quan Âm biết chia sẻ, Quan Âm có bao giờ ồn ào xào xáo không? Thì mình bắt chước Quan Âm. Ví dụ mình thích Ngài Thích Ca thì mình phải bắt chước Thích Ca. Sáng có chị kia hỏi cô dạy con sao đó, có dùng buông thì con, cô nói giờ mình về mình coi Phật dạy la hầu la sao? Phật có lôi ra hầu la là đánh đòn không? Cho nên đó là nếu mình thần tượng ai thì mình nói theo luôn cái người đó ha. Và cô sẽ không có giảng thêm nhiều, mình từ nay mình chỉ có 30 phút để chia sẻ với nhau thôi. Vì nhân cái sự mà không may mắn của cả thế giới khi mà dịch Covid đến thì rất nhiều người không việc làm, rất nhiều người bị ảnh hưởng tài chính, kinh tế, xã hội, là Phật tử cũng không được đến chùa tu học, đúng không? Ngoài ra thì đạo tràng từng có hơn 10 người là gặp tai nạn và bệnh hoạn suốt 4 tháng qua, mà là tai nạn lớn chứ không phải tai nạn nhỏ nữa. Thì vì vậy cô mới chọn bài Phúc Đức. Thì hy vọng công đức ngồi thiền sư phạm ngày hôm nay hồi hướng cho tất cả quý Phật tử, gia đình quý Phật tử luôn được an lành trong chánh pháp và luôn được hạnh thông trong cuộc đời. Ngoài ra thì mình thấy cái sự vô thường có thể đến bất cứ lúc nào, chứ để tuổi già phải niệm Phật, bồ hoang lắm kẻ tuổi còn xanh ha. Cho nên mình đừng có ý vào cái ngày hôm nay mình có tiền, có sức khỏe, có tài sản, có nhan sắc mà mình không tu là mình sẽ muộn ha. Tu bao giờ nó cũng đừng để lùi lại. Cô nghĩ đúng với người Phật tử mình nên đặt cái chương trình tu học, cái sự tạo phước đức cho cái ngày về với Phật của mình á, nó được thanh thông mới là cái nhiệm vụ tối cao của mình. Mình đã có 6 ngày trong tuần để đi làm kiếm tiền rồi, đúng không? Làm pha duyên mọi thứ thì mình nên dành cho mình, đâu phải nguyên ngày đâu, mà cũng chỉ có vài tiếng đồng hồ cuối tuần thôi. Mình nên đầu tư cho tâm linh, cho cái ngân hàng công đức ở Tây Phương Cực Lạc. Bất đắc dĩ thiệu thiện tâm, phước đức nhân duyên bị sanh tịnh độ. Không phải cái thiện tâm nhỏ mà đòi sanh tịnh độ được đâu ha. Vậy thì đừng có hòng mà chờ tới lúc chết mà mời quý thầy quý sư cô về cầu siêu hộ niệm mà được sanh tịnh độ. Mình sống đây một miếng phước nhỏ xíu mình không làm, có đâu mà gì đâu. Mình cố gắng là mình tinh tấn với nhau, giữ thời khóa tu tập. Ví dụ như vì gia viên ràng buộc một cái ngày nào đó mình không thể đến đạo tràng thì ở nhà mình cũng nên giữ thời khóa tu tập ha. Cái đó mới là cái căn bản. Còn mình tu tập ở đây có nửa ngày thôi thì thân khẩu ý của mình cho thanh tịnh, bớt nói, bớt nhìn, bớt làm những cái việc mà nó sao động tâm mình, để mình dành trọn vài tiếng đồng hồ quý báu ích kỷ đó để mình trang nghiêm cho mình, trang